Ok. Hôm nay chúng em sẽ thuyết trình về bài toán tìm phân tử thứ k trong một mảng chưa sắp xếp. Ờ, next đi. Cho một mảng gồm mảng A gồm n phần tử và số k, mục tiêu là tìm phần tử có thứ hạng nhỏ thứ k trong mảng. Thì một phần tử x thuộc A được gọi là phần tử nhỏ thứ k khi chỉ đúng khi k trừ một phần tử trong mảng nhỏ hơn x. Định nghĩa này cho thấy bài toán dựa trên quan hệ thứ tự giữa các phần tử không phụ thuộc vào vị trí ban đầu trong mảng. Có thể thấy là phần tử k ở đây không giống với lại vị trí index là chỉ số mảng, vì là trong một mảng chưa sắp xếp chỉ số chỉ biểu diễn vị trí lưu trữ, còn thứ tự của các phần tử chỉ được xác định sau khi thực hiện so sánh giữa chúng. Next đi cậu. Hai bài toán về selection và sorting có một vài điểm khác nhau. Nếu như mà sorting sắp xếp toàn bộ mảng dẫn đến độ phức tạp sẽ là ON not N, thì selection chỉ tìm một phần tử để có thể đạt được ON. Next đi cậu. Về động lực và tầm quan trọng thì bài toán này quan trọng tại vì nó tối ưu hiệu năng, tránh tính toán dư thừa và tối ưu bộ nhớ. Về ứng dụng thực tế trong statistics thì nó sẽ tìm median percentile. Trong machine learning sẽ có k-nearest neighbor, feature selection, outlier detection. Trong database sẽ có truy vấn top k và limit, và trong big data sẽ trích xuất thông tin quan trọng nhanh chóng. Ngoài ra đây còn là một bài toán kinh điển trong thiết kế thuật toán liên quan đến divide and conquer và randomization. Ý nghĩa trong thuật toán thiết kế thì ngoài giá trị thực tiễn thì bài toán còn có ý nghĩa lý thuyết quan trọng. Nó đánh giá thực nghiệm, nhấn mạnh rằng thuật toán không chỉ cần đúng mà còn hiệu quả trong mọi trường hợp, tốt nhất, trung bình và tệ nhất. Next. Tiếp theo là về thách thức và ràng buộc. Thách thức và ràng buộc. Thách thức thứ nhất là khả năng mở rộng kích thước đầu vào lớn. Với n bằng 10 mũ 5 đến 10 mũ 6, các thuật toán của ON, not N chậm hơn so với ON. Trong khi sorting cần thêm bộ nhớ ON, trong khi quick select trung bình chỉ dùng ON not N. Thách thức thứ hai sẽ là sorting là một giải pháp quá mạnh. Sorting tính toán toàn bộ thứ tự của tất cả các phần tử, trong khi selection chỉ cần một phần tử duy nhất. Thách thức thứ ba sẽ là trường hợp xấu nhất của quick select sẽ là ON bình. Quick select hoạt động nhanh nhưng có thể giảm xuống ON bình nếu chọn pivot không tốt. Thách thức cuối cùng sẽ là sự đánh đổi cơ bản, việc lựa chọn thuật toán phù hợp và việc ứng dụng ưu tiên độ ổn định trong trường hợp xấu nhất hay tốc độ trung bình. Đây là bảng phổ hiệu quả và độ tin cậy của các thuật toán. Next. Tiếp theo về các biến thể của bài toán thì cùng một ý tưởng selection nhưng khác mục tiêu hoặc điều kiện dữ liệu. Đây là bảng tóm tắt các biến thể gồm K-Terlakis,
median, streaming và và hai dạng streaming. Ờ, biến thể thứ nhất thì là phần tử lớn thứ k, thì phần tử thứ k đơn giản là phần tử nhỏ thứ n trừ k cộng 1, không cần thuật toán mới, chỉ cần chuyển đổi chỉ số trước khi gọi thuật toán. Biến thể 2 sẽ là median, sẽ là k bằng n chia 2. Đây là phần tử ở giữa các mảng đã sắp xếp. Biến thể thứ ba sẽ là selection trên dữ liệu dòng streaming data, thì dữ liệu đến liên tục và không thể lưu bộ nhớ. Nó cho kết quả chính xác nhưng cần bảo trì cấu trúc dữ liệu. Tiếp sẽ đến phần data structure. Đầu tiên chúng ta sẽ tiếp tục với phần cấu trúc dữ liệu chính. Thì đầu tiên mình sẽ nói về cấu trúc dữ liệu chính, đó chính là array. Chúng ta sử dụng array A bằng A1, A2 cho đến AN vì nó rất hiệu quả về cả lý thuyết lẫn thực tế. Một số ưu điểm lớn: truy cập ngẫu nhiên của O1, có nghĩa là mình có thể lấy bất kỳ phần tử nào rất nhanh. Điều này rất quan trọng khi phải so sánh nhiều lần trong Quick Select. Tiếp theo là array hỗ trợ in-place operation, tức là có thể xếp lại các phần tử ngay trên cùng bộ nhớ, không cần phải dùng thêm cấu trúc khác. Và vì thế, dữ liệu được lưu liên tục trong bộ nhớ nên tốc độ chạy thực tế cũng nhanh hơn nhờ tối ưu cache. Xem next slide ạ. Tiếp theo đó chính là cấu trúc phụ trợ. Bên cạnh array chính, thuật toán chỉ dùng thêm một vài cấu trúc phụ trợ, ví dụ như là temporary array được dùng trong medians of median. Ngoài ra thì có cả recursion stack khi thuật toán gọi đệ quy trên các mặt con. Ý chính ở đây là giữ cho mọi thứ đơn giản và gọn nhẹ để thuật toán vẫn tiết kiệm được bộ nhớ nhiều nhất có thể. Next slide please. Tiếp theo đó chính là phép toán chính, partitioning. Phần này là phần quan trọng nhất của thuật toán, gọi là partitioning. Cụ thể chúng ta sẽ chia array thành 3 phần: nhỏ hơn pivot, lớn bằng pivot và lớn hơn pivot. Bước này chạy trong ON và được thực hiện ngay trên array ban đầu. Sau khi pivot ở đúng vị trí, chúng ta sẽ bỏ qua một phần lớn dữ liệu, từ đó giảm nhanh kích thước bài toán. Thêm sang slide khác. Tiếp theo là đến các phép toán hỗ trợ. Để thực hiện partitioning, có một số thao tác cơ bản như đầu tiên chính là comparison, so sánh từng phần tử với pivot. Tiếp theo là swapping, là thao tác để O1 đổi vị trí với các phần tử. Quan trọng nhất đó chính là selective recursion, nghĩa là chỉ để quy vào phần mảng có chứa phần cần xử lý thay vì xử lý toàn bộ dữ liệu. Xem slide, next slide. Và cuối cùng là ý tưởng kết quả và ý tưởng thiết kế và hiệu quả. Ý tưởng chính đó chính là kết hợp array với in-place partitioning để thay vì sort toàn bộ mảng với độ phức tạp là O n log n thì ta chỉ cần xử lý phần cần thiết. Nhờ vậy, các thuật toán selection tối ưu và có thể đạt độ phức tạp tuyến tính O n. Next slide. Tiếp theo chúng ta sẽ đến phần 3, đó chính là algorithmic analysis. Phần 3 này thì đầu tiên là nhóm em sẽ thiết kế một quy trình thử nghiệm 4 bước. Đầu tiên thì chính là việc sẽ sẽ sử dụng dữ liệu ngẫu nhiên với quy mô từ 1.000 cho đến 20.000. Rồi sau đó thì cả ba thuật toán sẽ cùng chạy độc lập trên các bảng dữ liệu nhằm tìm ra một thuật toán mang lại cho một kết quả tối ưu nhất, và sau đó chúng em sẽ ghi vào một so sánh hiệu năng. Ở đầu tiên chính là thuật toán Quick Select. Thì đây là một thuật toán chọn một mốc ngẫu nhiên rồi phân đoạn mảng. Một cái điểm hay của cái thuật toán này là nó không sắp xếp toàn bộ mà chỉ để quy vào duy nhất phân đoạn chứa vị trí cần tìm và bỏ qua nửa còn lại. Nhờ cái này mà thời gian chạy lý thuyết
của Quick Select thường sẽ rất là tốt, tuy nhiên vẫn có rủi ro lên đến mức bình phương U của N bình nếu mà phải chọn vào một mốc mà mất mất cân bằng. Đây là cách mà thuật toán nó hiện. Ờ, Tiếp đến chính là thuật toán thứ hai, sorting based selection. Ở thuật toán này bắt đầu tiên sẽ sắp xếp toàn bộ mảng theo thứ tự tăng dần, sau đó bốc thẳng phần tử ở vị trí cần tìm, và độ phức tạp của phương pháp này luôn là tuyến tính logarit O của n log n trong mọi trường hợp. Nhược điểm lớn nhất là nó sẽ thường bị lãng phí tài nguyên, mất thời gian vì phải sắp xếp cả những phần tử không cần thiết cho mục tiêu tìm kiếm. Tiếp đến là toán cuối cùng, thì ở đây thuật toán này chia mảng thành các nhóm nhỏ 5 phần tử, tìm trung vị của từng nhóm rồi đệ quy để tìm ra trung vị trong 5 nhóm nhỏ đó. Thì với cách làm của này thì luôn đảm bảo mốc vuông cân bằng, giúp thuật toán đạt độ phức tạp chắc chắn là tuyến tính O của N trong mọi trường hợp, kể cả là trường hợp xấu nhất. Tuy nhiên thì điểm hạn chế là việc chia nhóm và sắp xếp liên tục này sẽ gây ra rất là mất thời gian và tốn thời gian rất lớn trong vận hành thực tế. Về phần thiết lập thực nghiệm thì nhóm bọn em đã tạo ra các mảng giống hệt nhau cho từng thuật toán nhằm triệt tiêu sự thiên vị về dữ liệu. Nên là sau đó chúng em bắt đầu chạy để tìm ra ờ, kết quả tốt nhất. Thì ở đây là bảng kết quả của 3 thuật toán mà với phần tử là của em cho chạy từ 1.000 đến 20.000. Ờ, Còn bên dưới là bảng live chat về cả 3 thuật toán. Thì ở đây median of median mạnh nhất trên giấy tờ, nhưng với độ phức tạp thì luôn là cao nhất. Ờ, nó kết luận lại rằng là quick select thì sẽ là thuật toán mang lại sự cân bằng hoàn hảo với cấu trúc đơn giản và hiệu năng thực tế đối với mọi hệ thống. Ờ, Tiếp sau đây sẽ là phần caption. Ở phần discussion thì nhóm em muốn nhấn mạnh rằng là selection problem không chỉ đơn giản là tìm đúng phần tử nhỏ thứ k, mà quan trọng hơn là chọn thuật toán phù hợp với từng trường hợp thực tế. Trong bài thì nhóm em đã so sánh 3 phương pháp chính là sorting based selection và quick select và median of medians. Cả ba đều có thể cho ra kết quả đúng, nhưng mà chúng khác nhau về tốc độ và độ ổn định, độ phức tạp. Đối với sorting based selection thì điểm mạnh là đơn giản và đáng tin cậy, nhưng mà điểm yếu của nó là phải sắp xếp toàn bộ mảng, trong khi bài toán chỉ cần một phần tử. Vì vậy thì chúng em cho rằng là thuật toán này phù hợp với những cái input nhỏ, hoặc là khi ta cũng cần output đã được sắp xếp. Với quick select thì điểm mạnh lớn nhất là hiệu suất trung bình nhanh, đạt honor. Đây là lý do mà quick select thường được xem là thuật toán thực tế nhất cho bài toán tìm cây smallest element. Tuy nhiên, nếu mà pivot được chọn kém thì worst case có thể là honor bình. Còn median of medians thì có ưu điểm là đảm bảo worst case honor. Đây là điểm mạnh về mặt lý thuyết, nhưng mà trong thực tế thuật toán thì phức tạp hơn và thường chậm hơn vì có nhiều bước xử lý phụ. Do đó thì nó phù hợp nhất với các trường hợp cần đảm bảo hiệu suất xấu nhất. Ví dụ như trong phân tích lý thuyết hoặc dữ liệu có tính đối kháng. Về phần limitation thì của thí nghiệm nhóm em chủ yếu test trên random array và input size ở mức vừa phải. Nếu mà có thể làm tiếp thì nhóm em sẽ test thêm short array. Next. Ờ,
Ở slide này thì bọn em đã tóm tắt sự khác nhau giữa 3 thuật toán. Thì như đã nói ở trên thì Sorting Based Selection có ưu điểm là đơn giản và đáng tin cậy, nhưng yếu ở chỗ là phải sort toàn bộ mảng. Quick Select thì mạnh ở tốc độ trung bình nhanh nhưng phụ thuộc vào pivot. Và Median mạnh về lý thuyết và đảm bảo honor trong worst case nhưng lại phức tạp và chậm hơn khi chạy thực tế. Next. Và để kết luận bài toán selection problem, cụ thể là tìm phần tử nhỏ thứ k trong một mảng chưa sắp xếp, là một bài toán rất là quan trọng trong khoa học máy tính. Nó được ứng dụng trong nhiều lĩnh vực. Và điểm quan trọng của bài toán này là chúng ta không cần sắp xếp toàn bộ mảng. Mục tiêu là chỉ tìm đúng một phần tử theo thứ tự. Nên nếu chọn thuật toán phù hợp thì có thể tiết kiệm được nhiều thời gian để xử lý. Next. Như đã nói ở phần discussion thì nhóm em thấy rằng là Quick Select là sự lựa chọn phù hợp nhất cho hầu hết các trường hợp thực tế. Median of medians phù hợp khi cần đảm bảo worst case, còn đối với Sorting Based Selection vẫn hữu ích như một phương pháp nền tảng hoặc khi cần dữ liệu được sắp xếp. Vì vậy, việc chọn thuật toán nên đưa vào kích hoạt dữ liệu yêu cầu về độ ổn định và môi trường cài đặt. Em cảm ơn thầy đã lắng nghe ạ.